Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Ngày sương mù, tôi đang tập thể dục trên sân. Đột nhiên ở phía xa có bóng một người cao lớn đội mũ đang vẫy tay với tôi. Không thể nhìn rõ mặt người đó trong sương mù dày đặc. Tôi vừa đi lên, trong điện thoại liền hiện lên tin nhắn của quản lý ký túc xá. Gấu nâu ở rạp xiếc gần trường học đã chạy mất. Xin các bạn hãy chú ý an toàn. Trước 8 giờ tối phải về phòng ngủ. Ai xấu phạm sẽ bị phạt nặng, có gì ngạc nhiên chứ? Gấu nâu không thể trốn đến trường chúng tôi được. Tôi ngẩng đầu lên, người phía xa đang gần ngay trước mắt. Anh ta to lớn, gần bằng gấp đôi tôi, chiều cao khoảng 2 mét, viên cổ áo có một thứ vòng tròn màu trắng. Tôi nghĩ lại, trong số bạn bè của tôi hình như không có ai cao như vậy. Tôi dụi mắt, cố gắng nhìn rõ anh ta. Người đó vẫn đang vẫy tay với tôi, vẫy tay một cách máy móc, giống như được lập trình hay bắt chước. Sự căng thẳng mơ hồ dậy lên trong tôi, đột nhiên nhớ ra một đoạn video ngắn đã xem. Trong đó có một bình luận rất nổi, nói là gấu mang phân bò trên đầu, giả làm người chăn gia súc, chân đứng thẳng, vẫy tay, đợi con người tiến lại gần, sẽ từ từ ăn họ. Hơn nữa trường học của chúng tôi được xây dựng trên núi, cách xa thành phố. Gấu nâu chạy trốn khỏi rạp xiếc, muốn tìm một nơi để trốn. Trường chúng tôi là lựa chọn tốt nhất. Tim tôi đập thình thịch, không phải chứ? Xui xẻo như vậy à, mình lại gặp phải gấu nâu. Trong tiềm thức tôi muốn chạy, nhưng khoảng cách ngắn như vậy, tôi thật sự có thể chạy nhanh hơn một con gấu sao? Làm sao đây? Tôi nhìn xung quanh, cả cái sân vắng vẻ, chỉ có hai khung thành đơn độc, không có nơi nào để trốn. Làm sao đây? Tôi căng thẳng đến mức muốn ngất đi. Hay là nằm xuống giả chớt? Nghe nói gấu không ăn thịt động vật chết. Bạn sinh viên ơi, bạn sao thế? Bạn không khỏe sao? Bạn ơi, hình bóng người đội mũ lại gọi tôi. Tôi ngẩng đầu lên, hóa ra là nhân viên bảo vệ mới của trường chúng tôi. Anh ấy đội mũ da chó, buộc một chiếc khăn lông trắng quanh cổ, lại thêm chiều cao khoảng 2 mét, đứng trong sương mù dày đặc, trông đúng là hơi dọa người. Tôi thở phào nhẹ nhõm, lau sạch mồ hôi lạnh trên trán. Không sao ạ. Anh bảo vệ gật đầu, quay đi. Tôi cũng chạy về hướng ký túc xá. Mặc dù là báo động giả, nhưng trong lòng tôi vẫn lo lắng. Tốt nhất vẫn nên về sớm thì hơn. Điện thoại trong túi reo lên, là em họ tôi gọi đến. Hai chúng tôi chạc tuổi nhau. Sau khi chúng tôi cùng nhau thi vào một trường đại học, mẹ dặn tôi chăm sóc con bé nhiều hơn. Hello, chị họ, đơn hàng của em giao vào 9 giờ. Chị lấy giúp em nhé. Chỗ lấy hàng ở trường chúng tôi cách chỗ tôi một đoạn. Nơi lấy hàng, khu Bắc tựa lưng vào núi. Đợi đến 9 giờ cũng quá muộn rồi. Tôi không muốn đi. Tôi gửi thông báo của dì quản lý ký túc cho em họ tôi, nói với con bé là tôi không muốn đi. Thì ra chị đã thấy tin nhắn rồi à? Em còn đang nghĩ lát nữa gọi cho chị đây. Mỗi lần chị tập thể dục đều không xem điện thoại. Vậy chị mau về đi, đi đường cẩn thận nhé. Sau khi nói với em họ vài câu, tôi cúp máy. Vừa bước vào ký túc xá, tôi ngửi thấy một mùi hôi lạ. Là xe hút phân đến sao? Tôi bịt mũi bước lên tầng. Đèn hành lang mấy ngày trước bị hỏng, chưa có công nhân đến sửa. Bây giờ cả hành lang đều rất tối, chỉ có biển lối thoát là phát ra ánh sáng xanh nhạt nhạt, khiến cho xung quanh trở nên đáng sợ hơn. Tôi căng thẳng, nắm tay vịn cầu thang cẩn thận đi lên. Khi lên đến tầng 2, tay tôi đột nhiên đè lên một cái gì đó lạnh lẽo và cứng nhắc. Tôi liều mạng kiềm chế bản thân đang muốn hét lên. Lùi lại vài bước, ngẩng đầu lên, qua ánh trăng xuyên qua cửa sổ, tôi nhìn thấy rõ dì quản lý ký túc. Dì ấy đang đứng ở góc cầu thang, mỉm cười nhìn tôi, chỉ là nụ cười này rất cứng nhắc, giống như bị người ta kéo khóe miệng lên tận mang tai. Tôi cứng cả da đầu, lịch sự chào dì quản lý ký túc. Dì ấy không để ý tới tôi đi sang trái vài bước, tránh xa tay vịn cầu thang, suýt nữa thì dính vào tường luôn. Dì quản lý cũng xoay người theo tôi, luôn nhìn tôi với nụ cười kỳ lạ. Tôi thực sự không chịu nổi nữa, 3 chân 4 cẳng chạy lên tầng 3 ký túc. Tinh, cửa thang máy tầng 3 đã mở. Tôi nghe thấy tiếng thở nặng nề. Tôi vội vàng mở cửa phòng, trốn vào bên trong. Tôi kiểm tra khóa cửa mấy lần mới yên tâm. Khi tôi ngồi xuống giường, mới phát hiện sau lưng đã ướt đẫm mồ hôi. Em họ đặt quyển sách tiếng Anh trong tay xuống, nhìn tôi một cách kỳ lạ. Chị sao thế? Tôi không thể giải thích cảm giác lúc này. Rõ ràng không nhìn thấy hình ảnh khủng khiếp nào, nhưng trong lòng lại hoảng sợ, giống như giác quan thứ 6 bẩm sinh, giúp biết trước nguy hiểm. Đôi mắt nâu của em họ tôi chuyển động, cười một tiếng. Không phải chị đang sợ đó chứ? Vì đoạn thông báo mà dì quản lý ký túc gửi sao? Dì ấy đã thu hồi tin nhắn rồi, nói là mình gửi nhầm. Tin đó đã từ tháng trước rồi. Nói xong, em họ ngồi xuống ghế, tiếp tục đọc sách. Tôi mở nhóm chat, phát hiện tin nhắn bên trong đã bị gỡ rồi. 304, thật đáng tiếc. Cứ tưởng sẽ có cơ hội tiếp xúc thân mật với gấu chứ. 405, gấu đâu có đáng sợ như vậy. Lần trước mình đi xem xiếc, cho bừa một cái bánh gạo, nó đã cúi đầu chào mình rất nhiều. 304, đúng vậy, ở nước ngoài còn có chụp ảnh với gấu. Nếu thực sự nguy hiểm như vậy ai dám kinh doanh công khai chứ. 307, nhưng mình vẫn cảm thấy gấu rất đáng sợ. Nó biết ăn thịt người đó. 405, xí, tất cả động vật hoang dã đều ăn thịt người. Đó có là gì? Nghe nói loại gấu xiếc này, răng và móng đều bị nhổ hết rồi. Đâu có nguy hiểm như vậy. Tôi lướt thêm chút rồi bỏ điện thoại xuống. Thì ra là gửi nhầm. Tôi thở dài một hơi, chuẩn bị đi rửa mặt, sau đó dọn dẹp và đi ngủ. Ngưỡng mộ chị thật đấy. Thi đại học đi con đường tắc nghệ thuật, thi được vào trường đại học tốt, con được bảo đảm sau đại học. Không giống như bọn em phải sống dở chớt dở. Em họ tôi từ nhỏ đã học rất chăm chỉ, nhưng thành tích vẫn không khá lên được, chỉ ở trên mức trung bình. Chắc bây giờ đang học emo rồi. Tôi mím môi, hay là an ủi con bé vài câu.
Em họ thở dài quay người lại. Vệ sinh cá nhân xong, tôi lên giường nằm. Trong ký túc xá chỉ còn tôi và em họ, những người khác đều về quê thực tập rồi. Khi nào bảo vệ khóa luận quay lại là được, trường để tiện quản lý. Đã sắp xếp những sinh viên tốt nghiệp còn lại, chúng tôi ở tòa nhà số 1. Tôi nằm trên giường lướt điện thoại, mí mắt ngày càng trùng xuống, ngay khi tôi sắp ngủ thiếp đi. Tiếng cào cửa khiến tôi bỗng chốc tỉnh táo. Em họ tôi cũng bỏ quyển sách trong tay xuống, nhìn thẳng về hướng cửa. Con bé nói nhỏ, có phải chó hoang, mèo hoang trong trường, chạy lên đây không? Tôi lắc đầu, không dám nhìn vào mắt mèo. Cảm giác đây không phải là chó mèo. Tiếng cào cửa ngày càng lớn, đi kèm với tiếng đập của một bàn tay khổng lồ, tim tôi đập mạnh. Em họ cũng xanh mặt, đột nhiên màn hình điện thoại của con bé sáng lên, em họ nhìn xuống. Sau đó run rẩy giơ điện thoại lên cho tôi xem. Một con gấu nâu trong rạp xiếc đã trốn thoát ngày hôm qua, xin cư dân gần đó chú ý an toàn. Thời gian trên hiển thị là ngày hôm qua. Chuyện gì vậy? Không phải dì quản lý nói đây là tin tức tháng trước sao? Nói là gửi nhầm rồi sao? Ai thế? Đêm hôm không ngủ còn cào cửa chơi. Nữ sinh phòng 304 bên cạnh vừa mắng vừa mở cửa. Tôi nghe thấy một tiếng cách. Tiếng hét xé toạc màn đêm. Cửa đã bị đóng lại, cổ họng tôi nghẹn cứng, lòng bàn tay đẫm mồ hôi, ngoài cửa không còn tiếng động gì nữa. Tôi hít một hơi thật sâu, lấy hết dũng khí nhìn lên mắt mèo. Cửa phòng 304 có một vũng chất lỏng, màu tối nhưng hơi xa. Tôi không thể nhìn rõ nó là cái gì. Chị họ, vào thì không thấy tin đó nữa. Hình như là bị xóa rồi. Em họ giơ điện thoại lên cho tôi xem. Cái quái gì thế này? Rốt cuộc gấu nâu của đoàn xiếc có trốn thoát không? Tôi hơi lo lắng về sự an toàn của 304. Khi tôi vừa tính gọi cho cô ấy, 304 đã gửi tin nhắn đến. Cô ấy gửi cho tôi một bức ảnh chú chó con. Vừa rồi học trưởng cào cửa làm phiền cậu. Thấy đồ ăn trong tay mình thơm quá, liền trực tiếp lao tới, đẩy cả mình ngã. 304 lại gửi thêm một bức ảnh nữa. Ngón tay cái nhỏ của cô ấy bị chảy một miếng da lớn, để lộ ra phần thịt màu hồng, trông thật đẫm máu. Mình nhớ có hộp dụng cụ y tế trong phòng các cậu có thể lấy giúp mình bình thuốc đỏ và băng gạc qua đây không? Tôi hơi do dự, tiếng cào cửa vừa rồi không giống từ một con chó chỉ 40 cân ở trường chúng tôi phát ra. Em họ tôi ngó xem. Dạ chết em rồi, thì ra là chó, bị thương cũng khá nặng đó. Chị họ, chị mau gửi đồ cho cô ấy đi. Em họ nhiệt tình giúp tôi tìm hộp y tế. Muốn đưa cho tôi không cầm. Tôi lấy điện thoại ra gọi cho 304. Gọi đến lần thứ 3 cô ấy mới nghe máy. Tiểu bối, sao cậu vẫn chưa đến thế? Giọng của 304 cứ ngắt đoạn liên tục, giống như đang cố gắng chịu đựng điều gì đó. Tôi vừa định mở lời thì nghe thấy tiếng nhai giòn, như đang cắn xương. Lưu Thiến, bên cậu có tiếng gì thế? 2 phút sau 304 mới trả lời tôi. Học trưởng đang ăn chân gà, xương to quá, đừng để ý cái này nữa, khi nào cậu tới? 304 khóc nức nở. Tiếng nức nở ngày càng lớn, từ nũng nịu biến thành tiếng kêu thảm thiết. Xin cậu đó, xin cậu hãy qua đây đi, lẽ nào trong trường thật sự có gấu? Tin tức bị xóa là sự thật. Tiếng khóc của 304 khiến trong lòng tôi khó chịu, nhưng tôi cũng không dám ra ngoài. Hơn nữa, cho dù tôi có ra ngoài, cũng chỉ có thể bị gấu nâu ăn thịt. Tôi muốn gọi cảnh sát, em họ lại lấy điện thoại của tôi, xem lại xem, tự nhiên báo cảnh sát không ổn lắm. Lần trước học không phải nhà trường đã nói rồi sao? Những gì có thể giải quyết trong trường thì đừng làm ầm ĩ nữa. 304 cúp điện thoại rồi. 2 phút sau, cô ấy lại gửi một bức ảnh đẫm máu. Hai chân của cô ấy đã biến mất, bụng bị thủng một lỗ lớn, ruột nằm rải rác bên ngoài, máu đỏ tươi chảy ra không ngừng. Không cần quá nữa, nó đã ăn hết ruột của mình rồi. Hình như mình không cảm thấy đau nữa. Cảm giác buồn nôn dữ dội khiến dạ dày tôi như trào ra. Thực sự có gấu nâu, nó đã ăn 304 rồi. Mặt tôi trắng bệch, trên trán đầy mồ hôi lạnh. Tôi mở ảnh cho em họ xem. Không phải chứ, em họ cũng trắng mặt, sợ hãi lùi lại vài bước, lưng dựa vào lan can ban công. Một bàn tay gấu khổng lồ từ ban công bên cạnh vươn tới, móng vuốt vừa nhọn vừa cứng dính máu và thịt vụn. Đầu tôi trống rỗng, gần như không thở được, nhưng cơ thể đã tự động hành động rồi. Tôi lập tức lao lên, nắm lấy cổ tay em họ, kéo con bé lại. Nhưng gấu vẫn chạm vào cánh tay con bé, một vết máu lập tức xuất hiện trên cánh tay trắng nõn. Em họ tôi đau đớn kêu lên. Hai chiếc điện thoại trên tay đều bay ra ngoài, rơi xuống ban công phòng 205 tầng dưới. Ban công 304 vẫn chưa kịp đóng cửa sổ. Con gấu nâu đó đang bám vào lan can sắt phòng 304, ngả một nửa cơ thể, cố gắng dướn đầu vào ban công phòng chúng tôi. Nó hưng phấn thở hổn hển. Trong hơi nóng có mùi rất tanh. Mùi hôi quen thuộc lại đến rồi, giống như mùi tôi đã ngửi thấy ở cầu thang. Tôi sợ quá. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy một con gấu ở gần như vậy. Tôi chưa từng thích những động vật hung dữ như sư tử, hổ, gấu. Cũng không thích xem người khuyết tật biểu diễn những màn trình diễn quái gở. Cho nên, dù rạp xiếc ở gần trường nhiều lần đến quảng cáo, nhưng tôi vẫn thờ ơ. Cũng may ban công phòng chúng tôi đã đóng cửa sổ. Tôi bóp chặt bàn tay, buộc bản thân phải bình tĩnh lại, tìm đường sống. Em họ xô tay tôi đi. Con bé nói lấy cánh tay đang chảy máu, giận dữ nhìn tôi. Tại sao chị không kéo em sớm hơn? Có phải chị cố ý để em bị bắt không? Vết thương sâu như vậy chắc chắn sẽ để lại sẹo. Tôi hơi tức giận. Sao con bé có thể nói như vậy? Vừa rồi nếu không có tôi, con bé đã chết từ lâu rồi. Khi tôi vừa định mở miệng, em họ đã che mặt khóc nức lên. Em xin lỗi, em sợ quá. Vừa rồi là em không đúng. Thực sự xin lỗi chị, bỏ đi, chắc do con bé quá sợ hãi, đầu óc không tỉnh táo mới nói ra những lời đó.
Chị không để ý những lời vừa rồi, việc ưu tiên bây giờ là làm thế nào để thoát ra. Điện thoại của tôi và em họ rơi xuống tầng 2 rồi. Không có cách nào báo cảnh sát. Điều tệ hơn nữa là phòng 205 tầng dưới không có người ở. Hay là trực tiếp chạy ra ngoài tìm người cầu cứu. Nhưng nếu gấu nâu không thấy chúng ta, chắc chắn sẽ đuổi theo, chạy đua với gấu. Vốn không có cơ hội thắng, tôi muốn gọi lớn để 405 trên tầng giúp. Dù sao gấu nâu cũng không hiểu, nhưng vừa hét lên một chữ, gấu nâu như phát điên, đấm mạnh vào lan can phòng 304. Nó gầm gừ trong cổ họng như đang uy hiếp. Nếu tôi sẽ tiếp tục la hét, nó sẽ xông vào đây. Con gấu này thông minh đáng sợ, giống như đã thành tinh vậy. Tôi nhìn thấy toàn là vết xước. Hàng rào sắt gần như đổ nát. Không dám hét nữa, tôi sợ con gấu nâu này thực sự phát điên rồi. Em họ tự băng bó vết thương cho mình. Nhăn mặt nhìn tôi, chúng ta phải làm gì bây giờ? Chị không biết, tất cả đường sống dường như đều trở thành đường chết rồi. Bà giao quản lý đáng chết đó, rõ ràng trong ký túc xá có gấu, lại dám lừa chúng ta, muốn hại chết chúng ta. Khi em ra ngoài được, em phải vạch trần bà ta, để sau này bà ta không tìm được việc làm nữa. Tôi nhớ dáng vẻ kỳ lạ của Di quản lý ở cầu thang. Mặc dù bình thường Di quản lý hơi gắt với chúng tôi, nhưng không phải người xấu. Di ấy thường tặng bánh quy nướng nhà mình cho chúng tôi ăn. Lần trước, trong ký túc xá của chúng tôi có một bạn học bị ngộ độc thực phẩm, vẫn là Di ấy lái xe đưa đến bệnh viện. Trong đầu tôi rất hỗn loạn, ngay khi tôi không biết phải làm gì mới tốt, thì một giọng nói quen thuộc truyền tới từ bên ngoài cửa. 301 có ai không? Anh bảo vệ gõ cửa mấy lần. Trong mắt em họ lộ ra sự vui mừng, có người. Con bé đáp lại, tiếng con gấu nâu ngoài ban công. Thu người lại, tôi đang định nói với anh bảo vệ về con gấu nâu. Em họ liền nắm lấy cánh tay tôi. Có một con rắn sọc gờ lớn bò vào phòng 304 bên cạnh. Đã có bạn học bị cắn rồi. Anh mau đi xem đi, con rắn đó to lắm. Nhớ mang theo thêm nhiều dụng cụ. Anh bảo vệ là một người có trái tim ấm áp, lập tức trả lời, đúng là chuyện lớn. Chỉ có một con rắn. Đợi tôi đi tìm kẹp gấp than, trách nào quản lý không có ở đây. Chỉ có một cô bé rất thấp trong phòng ký túc. Quản lý ký túc, có phải cô ta cũng đi bắt rắn rồi không? Nói xong, anh Bảo liền vội vàng chạy xuống lầu. Tại sao em lại nói như vậy? Tôi cau mày hỏi. Em họ nhún vai, không sao cả. Nếu em nói có gấu, lỡ anh ta sợ chạy mất thì sao? Lương 9.000 đồng. Chị bảo người ta chơi đùa mạng sống, sao em không bảo anh ấy gọi cảnh sát? Rõ ràng chúng ta có thể cùng nhau chờ cảnh sát đến. Em họ cúi đầu không nói gì. Tiếng bước chân dồn dập vang lên. Anh bảo vệ lên tầng rồi. Tôi vừa định hét lên bảo anh ấy chạy đi, em họ liền lao tới, bịt miệng tôi. Tôi tức giận đẩy con bé ra, tát con bé một cái. Tôi chạy đến cửa, tiếc là không kịp nữa. Cách một tiếng, cửa phòng 304 mở ra, anh bảo vệ đã vào rồi. Gấu nâu trên ban công cũng không thấy nữa, chỉ để lại lan can với vài vết cào yên tĩnh. Rồi tiếng hét thảm vang lên từ phòng bên cạnh. Từng tiếng lớn, từng tiếng hét như sét đứt tim gan, rõ ràng có thể trực tiếp cắn đứt cổ con mồi, cho anh ấy được chất thoải mái. Gấu nâu thật kinh tởm, nó thích ăn vật sống, tra tấn người ta từng chút một đến chết. Tôi sợ hãi, lại sợ mình ngày càng ghê tởm những loài động vật như gấu nâu. Em họ tôi đến cửa, tay đặt lên tay nắm cửa. Tiếng hét ở phòng bên cạnh ngừng lại. Gấu nâu đang cầm một quả bóng tròn, nghênh ngang sang đây. Nó đặt quả bóng ở chỗ chúng tôi có thể nhìn thấy. Lúc này tôi mới nhìn rõ quả bóng đó. Đó không phải là quả bóng gì, mà là đầu của anh bảo vệ. Chỗ gãy cổ rất không đều, có vết cắn sâu, lông khác nhau, giống như bị cắn nhiều lần mới chết. Trên mặt anh ấy vẫn còn sự hoảng sợ. Gấu nâu nhếch mép với chúng tôi, nhe răng nanh màu vàng như đang cười. Đôi mắt lộ rõ ác ý. Tôi lại thấy trên mặt con dã thú đó có biểu cảm giống như con người. Đôi mắt thăm thẳm nhìn chằm chằm vào tôi. Em họ thở dài, rút tay khỏi tay nắm cửa. Ánh mắt đó của chị là sao? Em vốn định bảo bảo vệ mang vũ khí vào, có thể đánh nhau với con gấu này một lúc, hoặc có thể chạy nhân lúc anh ta bị con gấu ăn. Không ngờ anh ta lại vô dụng như vậy. Lỡ con gấu này thực sự muốn xông vào đây, cái cửa sổ sắt này của chúng ta có thể cản được nó sao? Em nhớ cái cửa sổ này cũng được làm từ mười mấy năm trước rồi. Cửa sổ phòng 304 cũng vì đã quá cũ nên bị hỏng rồi, vẫn chưa kịp lắp lại. Càng lâu thì em càng nguy hiểm. Em họ nuốt nước miếng. Nhưng em phát hiện chân em mềm nhũn, không chạy được. Nghe con bé nói xong, tôi đã sốc rất lâu không nói ra được câu nào. Người em họ 20 mấy năm ở bên tôi bỗng chốc trở nên xa lạ. Chính vì lý do này đã hại chết một người. Tôi nắm chặt tay, cố gắng hết sức để kiềm chế mong muốn đánh nó. Con người em vừa ghi, ú ngốc và xấu xa. Tôi vòng qua nó, đi vào nhà vệ sinh. Em họ nhìn tôi với vẻ mặt u ám. Những từ ngữ đầy oán hận cứ thế nhảy ra từ miệng nó, từng chữ một. Chị đừng nghĩ bản thân mình cao thượng. Rõ ràng trước đây tôi từng vượt qua chị về mọi mặt, là tâm điểm của gia tộc, nhưng chị lại chơi trò đi đường tắt, chọn thi nghệ thuật đè lên đầu tôi. Giờ lại học lên cao tiếp. Chị có biết chị đã cản đường tôi rồi không? Quản lý ký túc xá gửi thông báo về việc con gấu trốn thoát trong nhóm. Chị không biết tôi mong chị bị con gấu đó ăn thịt thế nào đâu. Đáng tiếc, chị lại thật may mắn, lại bình an trở về. Nhưng, giờ chị không còn may mắn như vậy nữa. Tôi có một dự cảm không lành trong lòng. Có tiếng ma sát nhẹ bên ngoài cửa nhà vệ sinh. Nhưng thứ dưới gầm giường đã được dọn đi. Em họ trốn dưới gầm giường. Dù sao giữ lại chị cũng sẽ nói ra chuyện tôi lừa nhân viên bảo vệ. Cho nên tiểu bối á, chị vẫn nên chốt đi. Một cơn gió lạnh thổi vào từ dưới khe cửa phòng vệ sinh. Mùi quen thuộc theo gió bay vào, xộc vào mũi tôi. Em họ đã mở cửa. Con bé muốn giết tôi, máu toàn thân tôi như ngừng chảy, nổi cả da gà. Cánh cửa cốt kết mở ra khiến người ta chua chát. Con gấu vào rồi, tim tôi như nhảy lên tận cổ họng. Nhìn cánh cửa mỏng manh trước mặt, tôi thật sự rất muốn khóc. Tiếng chân gấu mạnh mẽ từng bước xuống sàn,
phát ra âm thanh đáng sợ. Tôi chắc cũng phải giữ chặt miệng, không để bản thân phát ra bất cứ âm thanh nào. Giờ con gấu không biết tôi đang ở trong này. Em họ cũng không thể nói cho nó biết. Cho nên chỉ cần tôi không phát ra tiếng, nó sẽ không phát hiện ra tôi. Tôi nuốt nước bọt, ép bản thân bình tĩnh lại. Con gấu đã có mục tiêu, tiến thêm vài bước, sau đó dừng lại. Sau đó tôi nghe thấy tiếng của vật nặng bị kéo. Em họ bị con gấu lôi ra khỏi gầm giường. Gấu nâu là loài động vật xảo quyệt. Nó sẽ kiểm tra bên dưới đồ vật, xem có người nấp dưới đó không. Chị họ cứu em. Tiếng hét thảm của em họ khiến tôi vui biết bao. Tôi biết tôi phải nhân cơ hội này tìm đường sống, nếu không tôi sẽ là kẻ bị ăn thịt tiếp theo. Tôi mở cửa sổ nhà vệ sinh, có một cái xa cách cửa sổ khoảng 2 mét. Nếu tôi có thể đến đó, sẽ vào được nhà vệ sinh ở tầng 2. Nhưng tôi chỉ cao 1m58, hơn nữa thành xà rất hẹp, có khả năng lớn tôi sẽ bị rơi xuống. Ngay khi tôi đang tiến thoái lưỡng nan, thì chuyện đáng sợ khiến tôi kinh hoàng. Con gấu nâu đang bắt chước gõ cửa. Trên cửa đã có những vết nứt nhỏ, nhưng dấu chân màu đỏ. Tôi cắn chặt răng, bỏ đi, cực một phen, thà bị ngã chắc còn hơn bị gấu nâu ăn thịt. Tôi kéo mở cửa sổ. Trên cửa phòng vệ sinh đã nứt một đường, lộ ra bộ lông nâu từ bên trong. Tôi trèo qua cửa sổ, cuối cùng cũng đến được thanh xà. Chân tôi bắt đầu run rẩy. Tôi không dám nhìn xuống bên dưới cao cả chục nghìn mét, cứng người tiếp tục trèo xuống. May là không nguy hiểm. Tôi dẫm lên bệ cửa sổ nhà vệ sinh phòng 205. Tôi bò vào trong, sau đó mau chóng chốt cửa sổ lại.